Xin kính chào quý vị và các bạn đến với kênh Hội Quán Cờ Tướng, đến điểm hẹn cho những người đam mê và yêu cờ. Hôm nay xin giới thiệu đến các bạn ván cờ tranh giành giải thưởng triệu đô. Tổng giải thưởng của cuộc thi này là 1,3 triệu nhân dân, trong đó nhà vô địch nhận 1 triệu, Á quân 300.000. Đây chính là kỳ vương thế giới của Sở Hà Hán. Trình độ của thí sinh là vô địch cờ vua thế giới, nhà vô địch cờ tướng quốc gia. Hôm nay chúng ta chia sẻ là cuộc thi lần thứ 2. Bên đỏ là nhà vô địch thế giới Vương Thiên Nhất. Bên đen là nhà vô địch quốc gia Từ Siêu. Lần trước tham gia là Trịnh Duy Đồng và Tạ Tĩnh. Trận đó là Trịnh Duy Đồng thắng. Mời các bạn theo dõi ván đấu. Vương Thiên Nhất tiên nhân chỉ lộ, bắt đầu Từ Siêu dùng pháo 2 bình 3. Đỏ vào pháo, đen lên tượng. Vương Thiên Nhất chọn nhảy mã phải, vậy không lên mã trái. Từ Siêu đưa tốt 3 về phía trước rồi. Giữ đủ màu đen sẽ đánh trúng. Vương Thiên Nhất lựa chọn xuất xe. Bên đen ăn quân để qua sông, giờ không thể bỏ qua được. Bên đen bước tiếp theo đánh đáy rồi. Bên đỏ bay tượng ra biên. Đen lên xe, bên đỏ không dùng tượng ăn tốt. Vương Thiên Nhất tiến xe lên hà, tốt đen chắc chắn sẽ không đứng ngây ngốc. Tiến thêm một bước, đỏ lên mã. Bên đen tiến thêm một bước nữa để bắt quân pháo. Pháo đỏ lên tuần tra sông. Sau đó mã góc đen bảo vệ tốt trung tâm. Nói ở đây bên đen vừa rồi sao không bình tốt vào bắt đôi. Chúng ta xem nào, nếu vào bắt đôi, vậy thì phía đỏ dùng pháo ăn chốt. Sau khi bạn giải quyết, bên đỏ sẽ không nhảy con mã góc ngay lập tức, hắn sẽ bắn trước. Buộc bên đen nhảy roi mã, sau đó nhảy mã đi. Chúng ta quay lại chiến đấu. Vì vậy, ở đây bên đen, anh ta chọn nhảy góc trước, bảo vệ tốt. Sau đó lại cong đôi chân phẳng. Nhưng lúc này, Vương Thiên Nhất đến một cái ngầm đánh. Bên đen suy nghĩ nửa tiếng đồng hồ. Lão Vương Quang Thủy đều uống mấy chai. Từ Siêu cuối cùng chọn chống sĩ. Bên đen bây giờ vẫn còn nước bắt 2 quân. Vương bình xe vào lộ 6 không để cho bên đen bắt quân. Lên mã ở phía dưới màu đen, ở đây xe đỏ không được ăn mã, nếu không đen lùi pháo để bắt đôi. Vậy thì ra xe để lây căng cho pháo, như vậy là có thể ăn mã. Bên đen bình xe giữa mã. Vương Thiên Nhất nhảy mã. Chuẩn bị qua sông rồi, lúc này Từ Siêu cũng nhảy mã góc lên. Tình hình có chút phức tạp. Bây giờ là pháo đen bắn mã đỏ, mã đen đạp xe đỏ. Bên này là pháo đỏ bắt xe đen. Hơn nữa hai người cũng là mắt to mắt nhỏ. Bây giờ là di chuyển toàn thân. Tiếp theo, nhà vua thêm quần áo để chơi cờ. Chúng tôi xem anh ta xử lý như thế nào. Vương chọn bình xe bắt pháo. Vậy bây giờ pháo đen chắc chắn không thể đánh mã đỏ. Xe của phép vẫn còn ở miệng pháo. Từ Siêu chọn là cấm ở bàn pháo. Bên đỏ không làm gì cả. Vương nhảy mã lên để bắt pháo. Dù sao tiền thưởng cũng quá cao, phải cẩn thận một chút. Không hoàn toàn nắm chắc thắng thì không thể đổi quân. Bên đen bây giờ vẫn chưa thể dùng xe ăn mã. Nếu không xe bị mất. Nhưng Từ Siêu có cách. Siêu lùi lại một bước, thêm pháo vào giữa. Lúc này Vương Thiên Nhất động thủ rồi. Trực tiếp nổ pháo ăn sĩ trung tâm. Vậy khẩu pháo này không ăn cũng không được, bởi vì anh ta lại đang dọa bắt xe. Từ Siêu lấy sĩ ăn pháo, sau đó con mã đỏ dẫm lên khẩu pháo đen. Vừa rồi sắp có một cuộc trao đổi lớn. Hai người cuối cùng kết thúc bằng một trận chiến nhỏ. Đen tiến xe bắt mã, mã đỏ thuận tiện ăn vào tốt biên. Đen nhảy mã qua sông, xe tiến bắt mã, đen bình chốt. Nếu rút pháo thì vô dụng, lui pháo, con tốt của anh ta sẽ tiến thêm một bước, chỉ có thể bình một nước. Sau đó bên đen nhảy mã về giữ mã, không ai ăn được ai. Sau đó Vương Thiên Nhất tiến chốt. Từ Siêu bình pháo đối pháo, bên đỏ không có súng, hắn chọn lên mã đổi mã. Đen không có trực tiếp đổi mà tiến pháo bắt xe, sau khi đánh lại hồng quân, bắn con mã đỏ bằng pháo. Sau đó đỏ ăn lại mã, tiếp theo là quân đen. Cái này cuối cùng cũng ra. Bên đỏ bình pháo để tránh. Bước tiếp theo lên mã đạp xe, sau đó ngâm đáy. Bên đen chọn tiến chốt để tấn công đáy. Nếu bây giờ bên đỏ lên mã, vậy thì bên đen sẽ cấm chân và giải quyết vấn đề. Vương Thiên Nhất công, không quên tiến sĩ để thủ. Sau đó Từ Siêu tiến xe bắt pháo, Vương tiến bình cho pháo cắm rễ. Lúc này bên đen bình xe vào lộ 4 để tấn công. Bên đen hai vở kịch một tộc đều ở nhất đây, định phải có động tác lớn. Nhưng lão Vương không quan tâm. Vương tiến xe bắt mã. Từ Triều lựa chọn bỏ mã không cần nữa, cấm trực tiếp. Sau khi sĩ ăn chốt, ông cấm xe bắt tốt. Điều đầu tiên chắc chắn là con mã mà bên đen vứt bỏ này không thể ăn được. Đen dùng xe ăn chốt chiếu tướng, đỏ chống sĩ. Đen đưa xe xuống bắt. Bên đỏ không thể ngăn được nữa. Thực chiến, Vương Thiên Nhất không ăn con mã yêu kia. Vương lựa chọn cắm xe xuống đáy. Sau khi bên đen rơi thế, bên đỏ chống sĩ phòng thủ. Mặc dù hắc mã bị mất nên không cần suy nghĩ nữa. Vậy cũng phải ăn trước đã. Sau đó bên đỏ lên mã bắt xe. Bên đen nói ngươi đây thừa một phát. Tôi đã chuẩn bị để giành quyền lực. Chỉ có cảnh này thôi, người bình thường có thể đã hoảng sợ rồi. Phản ứng đầu tiên có thể là phòng thủ.
Nhưng bên đen có một nước cờ. Bằng cách này, xe đỏ là một vật trang trí ở đó. Bởi vì bên đen có thể trực tiếp dùng xe để cắt. Bạn không ăn được. Phía sau có pháo. Vậy thì bên đỏ có thể ra tướng. Còn trận hòa đen thì sao? Chỉ có thể đệm thôi. Vậy thì bên đen cũng sẽ san bằng pháo lại đây. Bên đỏ vẫn không dễ chịu. Chúng ta quay lại ván đấu thực chiến. Vừa nói, bên đỏ ở đây trực tiếp trở về phòng thủ vô dụng. Bởi vì bên đen có một nước cờ. Cho nên thực chiến Vương Thiên Nhất lựa chọn bay tượng trước. Sau đó là xe đen. Ăn tượng đi, xe đỏ quay lại phòng thủ. Nói như vậy có gì khác biệt không? Còn mất một cái. Khác biệt lớn, nếu như bây giờ quân đen đang ở bình pháo, vậy bên đỏ ra tướng. Sau đó, bạn sẽ thấy rằng bên đen không thể bình xe chiếu bởi vì có sĩ đỏ giữa. Thật tinh tế. Nếu nói bên đen quay lại xe một bước, vậy thì không kịp rồi bởi vì bên đỏ cũng có tấn công. Người ta bên kia đang tìm cơ hội ngâm đáy. Cho nên ở đây vừa rồi bên đỏ thí tượng, rất cần thiết. Vậy bây giờ pháo đen bình đã không còn ý nghĩa nữa. Đen chọn bình xe. Như vậy lại bình pháo là tướng quân, nhưng thành phần phòng thủ của trận hòa này lớn hơn. Bởi vì phía dưới đến lượt Vương Thiên Nhất tấn công rồi, ngâm đáy. Bước tiếp theo là dùng xe ăn sĩ. Trong khi đó, mã vẫn đang cắm rễ. Lúc này vừa rồi xe của bên đen bình có ích rồi. Lùi lại xe đi. Nhưng lúc này bên đỏ dùng một cái xe khác. Tiện nghi đến rồi. Hỏi bên đen nói tặng bạn một chiếc xe. Bạn Chắc có chắn muốn không không? thể. Nhưng cậu không ăn hắn sẽ ăn cậu. Từ Siêu nghĩ ra một cách, quay lại mã, tôi sẽ cắt đứt hai người. Sau đó lão Vương bình xe bắt pháo, vậy thì khẩu pháo này phải chạy. Nếu như nói vừa vặn bình pháo chiếu tướng, vậy bên đỏ ra xe, tạo điều kiện chiếu hết. Vậy nếu dựa vào đây để gọi thì sao? Bên đỏ một khi trở về mã coi như là giết, trình diễn đơn giản. Nếu xe đen ăn mã, vậy thì bên đỏ sẽ rút xe và chiếu tướng, bất kể bên đen đặt gì ở giữa. Bên đỏ đều là dao lớn uốn tâm tuyệt sát không có giải pháp, chuyện này không vớ vẩn sao? Vì vậy, khi Hồng quân bắt pháo ở đây, pháo vẫn không nhúc nhích được, từ chiều chọn bình xe để bắt lại mã quân đỏ. Sau khi xe đỏ ăn pháo, xe đen ăn mã đỏ là không thành lập. Điều này mọi người nên biết. Đen lựa chọn tiến xe chiếu tướng, đỏ xuống sĩ đỡ, sau đó, bên đen nhảy con mã ngọt ngào đến điểm mấu chốt. Cá nhân có cảm giác an toàn, giờ quân đen có thể ăn mã đỏ. Lúc này Vương Thiên Nhất bình xe chiếm chỗ. Sau khi xe đen ăn mã, đỏ dùng xe ăn sĩ. Mặc dù là bỏ rơi nhưng mà cái này bên đen không dám ăn. Nếu bạn ăn, nhà kia lui về ăn ở là Đại Giang. Sau đó, cả hai xe đen đều bị mất, điều này chắc chắn không được, cho nên bên đen tướng chỉ có thể trốn lên lầu 2, sau đó xe đen chiếu từ phía sau, tướng đen tránh một bước. Sau đó, bên đỏ lên khẩu pháo và kết quả đã được quyết định. Chơi cờ đến đây, Từ Siêu buông cờ đầu hàng. Vương Thiên Nhất thành công lấy đi giải thưởng triệu đô, cờ này, bây giờ là bên đỏ. Một khẩu pháo đã khóa bên đen, hai con mèo lớn, bên đỏ dùng xe ăn từng cái một là được rồi. Nếu bên đen dùng xe ăn pháo, phía đỏ lùi xe. Bước tiếp theo là không ai có thể ngăn cản được. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi nhé.